Hi, chào mọi người. Các bạn có thấy sau lưng mình là một cái cây không thấy gì cả. Đấy, có thấy rất là nhiều trái nhỏ nhỏ không? Và kiểu nhìn rất là quen thuộc đúng không? Đó là dâu tiên, một trong những giống trái cây rất là nổi tiếng ở làng chùi của Thừa Thiên Huế. Ở đây có một con sông chùi chảy qua và nó cung cấp nước ngọt quanh năm cho cái khu vực này. Vậy nên người dân ở đây họ trồng rất là nhiều loại trái cây và đặc biệt nổi tiếng nhất là dâu tiên. Dâu tiên thì đặc biệt là nó có màu sắc rất là đẹp và thường mùng 5 tháng 5 mọi người sẽ hái để mà mang ra chợ bán cũng như là để trưng. Đấy, và cây này là cây dâu tiên trước cửa nhà của O Hảo. Đây, cây này còn nhỏ thôi và trái cũng còn lác đác tại vì O đã hái vài đợt rồi. Tí xíu mình sẽ đi vào trong kia, O đang ở trong nhà và mình sẽ được đi theo O để ra vườn để tham quan những cây dâu lớn hơn một xíu. Đấy nha. Ở đây chỉ còn một ít trái thôi. Đấy, dâu tiên khi mà nó chín nó sẽ có cái đốm đốm hồng rất là đẹp. Dạ, đây. Nó có đốm hồng càng đậm thì nó càng ngọt ha O. Có con chó nó cứ sủa mình hoài. Như trái này ngọt không O? Cái này thì coi như là ngọt, nhưng mà cái này bị hư là vì là ống chích đó này. Đây. Dạ. Có thể cái như thế là ống chích. Là nó bị dòi trong này rồi. Không dòi, nhưng mà ống nó đẻ trứng trong đó. Dạ đó. Đẻ trứng nó dạ, dạ. Này. Là mình thấy có cái dấu này là biết là ông nó bị chích là nó bị hư rồi. Dạ dạ. Cái đấy thì hẳn có. Dạ, đang lột cho mình một trái. Đó, cái này thì hẳn không ấy nhưng mà hẳn cũng thuộc dạng gần hư. Dạ, nó sắp mùi quá ha. Tức là sắp mùi. Đây là cái muối dâu tiên, nhìn màu rất là đẹp. Siêu ngọt luôn, cảm giác như hồi xưa ở trong Sài Gòn mình ăn dâu nó lúc nào nó cũng sẽ, cho dù nó ngọt nó cũng có cái hậu chua chua. Nhưng mà dâu ở đây thì kiểu như các bạn thấy là ngọt ngắt luôn, không có một xíu vị chua nào luôn á, rất là ngon. Ở đây có mấy trái rất là mập, mình sẽ hái được một chùm này. Cái trái mà nó có một cái vệt đỏ hồng hồng ở phía dưới này là nó đã chín rồi và có thể ăn được. Đây, mình sẽ lột ra, ở trong nó cũng sẽ có muối giống như là trái dâu da của mình thôi. Và cái muối nó nhìn cũng không khác lắm, y chang ha. Nhưng mà khi ăn vào thì nó thật mà nói rất là ngọt. Con chó nó cứ sủa hoài vậy ta. Bạn nào mà có đến Huế cứ nhớ đi qua cái chỗ khu con sông Chùi, làng Chùi nè. Mọi người trồng rất là nhiều dâu tiên. Chỉ có mùa vào mùng 5 tháng 5, khoảng mùng 5 tháng 5 dâu tiên sẽ chín nè, có mít nữa nè, có cả bưởi, thanh trà, rất là nhiều trái cây ở đây. Và không phải là trồng chuyên canh như một vùng lớn như ở dưới miền Tây mình đâu, mà một hộ mọi người sẽ trồng khoảng tầm vài chục cây, 5-7 cây. Và cứ tới mùa như vậy mọi người sẽ hái để mà mang cúng mùng 5 tháng 5 hoặc là mang ra chợ bán. Giá tầm khoảng 20-25 ngàn thôi. Và dâu này thật sự mà nói rất là ngọt. Ngọt hoàn toàn, ngọt hơn rất là nhiều so với dâu dâu da ở dưới miền Tây mà mình hay ăn. Nhưng mà qua một cái thì từ đây mà con đi lên một đòn á, để cái chua nữa thì là họ trồng dâu muối. Họ trồng không? Họ trồng dâu. Đây là cái phần dâu tiên rất ngọt. Nhưng mà có khoảng cái lạnh vực nữa thì coi như là dâu cũng chỉ loài đấy nhưng mà nó không được ngọt. Cũng là một giống đó mà mình trồng ở đây mới ngọt. Dạ. Cái cây này cũng đấy. Con thích cái đậu của Hải. Dạ. Hải ăn. Dạ con cảm ơn O. Ồ, cây này là O đã hái được 2-3 đợt rồi, còn để một đợt cuối nữa thôi. Các bạn có thể thấy là thường là trái nó ở dưới gốc lên luôn đúng không O? Dạ. Nhưng mà đây trong đây có một chùm nè, nhìn nó nám như vậy là biểu hiện của việc nó rất ngọt đó. Nhưng mà nó ngọt nó chín nó có thành con. Dạ. Cái phần dấu mà có cái dấu son như vậy. Vì sao người ta gọi là dâu tiên vậy O? Không, biệt mình vì đó. Dạ, chắc có thể là do nó có cái màu hồng hồng. Không, tại vì trái dâu ngọt á. Dạ. Đây dây xém đó. Dạ. Đây là cây dừa O bảo lấy giống từ miền Tây về trồng. Sầu riêng nó cũng. Sầu riêng á. Đây O có trồng một cây sầu riêng cũng giống miền Tây luôn hả O? Ở đây được một cái là nước ngọt quanh năm đúng không O? Nước ngọt từ con sông Chùi quanh năm nên người dân ở đây kiểu trồng rất là nhiều trái cây ăn trái. Đây có một cây sầu riêng, có trái nhỏ nhỏ ở trên rồi kìa.
Dạ. Ồ, đây này có cái cây. Đấy, các bạn có thể thấy trái nó đang lấp ló ở phía sau lá. Dạ. Quá trời trái. Măng cụt này cũng trồng sau này luôn. Hả? Măng cụt mình cũng trồng sau này. Sau này trồng đi cũng là 17 năm đó, gần 20 năm. Dạ. Dạ. Mình vừa được O Hảo tặng cho một bịch dâu tiên, rất là mắc cỡ tại vì vừa vào đây để tham quan xong rồi O còn tặng cho một bịch dâu mà không lấy tiền nữa. Bây giờ mình sẽ đi vòng vòng khu này xem tham quan còn trái cây nữa để mà ăn hay không. Để nha. Chờ xíu có gì mình sẽ quay lại chia sẻ với mọi người. Các bạn đang được xem vũ điệu nhai lại của mấy con trâu này. Tụi nó đang vừa tắm xong và vừa nhai lại đồ ăn trong bụng. Ai cho em tắm ngoài này, tắm mà không mặc đồ gì cả. Mình vừa mới vào trong một cái quán bán thịt nướng heo quay rất là nổi tiếng ở xứ Chùi. Đây là cái bịch bánh hồi nãy O Hảo cho mình, trong đây là rất là nhiều dâu tiên nha. Ủa lộn, cái này là bịch dâu, rất là nhiều dâu tiên. Tí xíu sẽ để dành đây để về lại Huế ăn. Một trong những cái loại dâu mà ngọt nhất mà hồi xưa đến giờ mình từng ăn. Ở đây là một quán rất là nổi tiếng ở xứ Chùi, hầu như ai ở đây cũng đều biết, chuyên bán bánh ướt heo quay. Đây các bạn có thể nhìn thấy trước mặt mình là một rất là nhiều, một dĩa heo quay bự, và đây là bánh ướt đã chế một xíu cái dầu hành lên trên rồi. Cái phần da của cái heo quay ở đây rất là giòn, và mình sẽ đè vào thử nha. Sao nó không bể. Và đúng nghĩa là ba rọi luôn, một lớp thịt, một lớp mỡ, một lớp thịt, một lớp mỡ, một lớp thịt, một lớp mỡ, lớp da, rất là hấp dẫn. Cái heo quay này được ướp theo cái công thức gia truyền và đã tồn tại mấy mươi năm qua rồi. Chỉ có một chi nhánh duy nhất, chỉ có một cái nơi bán gốc duy nhất, không có chi nhánh nào cả, nằm ở trên quốc lộ 1A. Cái phần nước mắm mặn này đây là phần nước mắm mặn tỏi ớt dùng để chấm thịt heo. Còn đây là cái phần nước mắm chua ngọt dùng để chấm với lại bánh ướt. Hơi lạ ha, với lại thật sự nói như vậy thôi, nhưng mà tùy sở thích mỗi người thì bạn có thể chọn chấm mắm mặn hay là mắm chua ngọt đều được. Trong nước mắm chua ngọt thì để mình nếm thử xem. Có rất là nhiều ớt và tỏi, khá giống nước mắm ở nhà mình hay pha ha. Nước mắm kiểu chua chua ngọt ngọt giống kiểu miền Nam á, nhưng mà có rất là thơm cái mùi nước khóm trong này, nước ép khóm. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu ăn. Lựa miếng heo ngon nhất nè, có cái miếng sụn chính giữa. Và chấm vào trong cái phần nước mắm mặn tỏi ớt ở đây. Cái phần da heo rất là giòn và xốp. Phần da thì hơi béo béo, thịt ở trong vẫn còn ẩm và rất là ngọt. Cộng với cái nước mắm mặn, nước mắm rất là thơm và khá là cay và nồng cái mùi tỏi nữa. Đúng là ăn không thì nó sẽ hơi ngán nha. Nên ở đây có sẵn một cái dĩa rau ghém và một cái dĩa đồ chua. Giờ mình sẽ ăn chung với bánh ướt. Bánh ướt ở đây thì mình thấy có bỏ một xíu cái dầu hành lên trên rồi. Mình lấy bớt dầu hành ra, chứ nhiều dầu hành quá. Rồi.
và gắp khoảng vài miếng heo quay lên trên. Đấy. Xong rồi sẽ bỏ vào đây một xíu rau. Và có thể chan cái nước mắm chua ngọt này lên trên, tùy theo mỗi người ăn, có người thích chấm vào trong luôn, mà mình thì mình thích chan lên trên như vậy. Miếng bánh ướt rất là bự. Đúng là ăn chung với rau và có bánh ướt, nó hương vị nó khác hẳn. Khi mà mình ăn chung với lại rau và bánh ướt như vậy thì cái phần thịt heo đã đỡ ngán hơn rất là nhiều, cộng với cái nước mắm kiểu chua chua ngọt ngọt và có thơm một xíu cái mùi nước ép khóm trong đó nữa, rất là ngon. Ở trong rau này mình thấy có cả chuối bào, có cả các loại rau thơm, nên cái vị nó sẽ hơi chát chát. Cộng với đồ chua nè, bạn nào mà thích cái vị chua chua ngọt ngọt thì có thể bỏ thêm một miếng đồ chua kẹp vào nữa. Chấm như vậy luôn, mình phải chấm thẳng vào trong. Trong bánh ướt có sẵn một xíu dầu hành nữa, nó khá là thơm rồi. Bạn nào mà thích ăn cay hơn nha, có thể bỏ thêm cái ớt bơm này hoặc là cái tỏi này vào. Còn một cách ăn nữa mà mình rất là thích ở đây, đó là mình sẽ dùng cái bánh ướt này trải ra, cẩn thận không nó rách mất. Bỏ vào đây một miếng heo quay. Ôi miếng này nhỏ quá, mình sẽ lấy miếng này cho nó bự. Một xíu đồ chua và rau giá. Ít thôi, nhiều quá nó sẽ khó cuốn lại. Rồi mà mình cuộn lại. Chưa? Nhìn rất là gọn. Xong rồi mình sẽ chấm vào trong cái nước mắm chua ngọt này. Đây là một trong những cái quán mà mình rất là yêu thích ở Huế. Mỗi khi mà đi qua Thiền Viện, Bạch Mã hoặc đi xuống Lăng Cô, mình đều ghé qua đây. Rất là gần làng Chùi luôn. Bạn nào mà muốn đến vào khoảng mùng 5 tháng 5 lên làng Chùi để ăn trái cây á, thì có thể ghé qua đây ăn luôn cả thịt heo quay. Rất là tiện đường. Giờ mình sẽ ăn tiếp cái phần heo quay của mình đây. Xong rồi mình sẽ về lại thành phố Huế để mà ăn cái dâu tiên này. Vậy nha. Mình vừa mới gửi xe máy của mình ở bên đây. Phía trước mặt mình là chùa Thiên Mụ. Chùa Thiên Mụ hay gọi là chùa Linh Mụ, được xây vào khoảng năm 1601 và hơn 400 năm rồi ha. Qua rất nhiều biến cố và cũng như được trùng tu và xây dựng lại rất là nhiều lần. Bây giờ mình sẽ đi lên phía trước. Phía trước mình là cái cổng tam quan của chùa Thiên Mụ rồi. Thiệt ra là hồi xưa lúc mà mới xây dựng vào đầu những năm 1600 á, chùa được mang tên là chùa Thiên Mụ, nhưng mà vào đời vua Tự Đức thì phải lang thang. Dạ đúng rồi. Dạ, đây có một cô nhận ra mình. Chị ở Mỹ về, chị dạ. Coi cái show của em nhiều lắm. Em đi đây, em đi này. Dạ, cảm ơn. Chụp cho chị tóc thôi. Dạ, ok, để chụp hình với chị. Chị thích em lắm. Dạ rồi. Hồi nãy vừa mới gặp một chị kia. Chị có coi kênh Khoai Lang Thang. Ôi mắc cỡ quá. Thì để mình nói tới đâu ta? Hồi xưa lúc mà mới xây dựng vào năm 1600 á, thì chùa có tên là chùa Thiên Mụ. Nhưng mà sau đó vào đời vua Tự Đức thì ông vua này, vua mới sợ là chữ thiên đụng tới xúc phạm đến trời, cho nên mới đổi tên là chùa Linh Mụ. Nhưng mà sau đó thì đến bây giờ thì người dân được quyền thoải mái gọi với là tên Thiên Mụ hay Linh Mụ gì đều được. Và mặc định là cứ Thiên Mụ hay Linh Mụ thì mọi người sẽ hiểu ngay là ngôi chùa này. Ôi mệt quá, tự nhiên gặp chị kia xong cái người mình bối rối hẳn.
Vừa bước vào trong cổng tam quan thì các bạn sẽ thấy đầu tiên là ngôi tháp Phước Duyên rất là nổi tiếng của chùa Thiên Mụ. Ngôi tháp này gồm có 7 tầng và mỗi tầng sẽ thờ một vị Phật khác nhau. Tháp chỉ mở cửa vào Tết Nguyên Đán và Phật đản thôi. Lúc mà mở cửa thì cũng không có cho người ngoài vào, cho nên những cái nội thất ở bên trong cũng là một trong những cái điều bí ẩn mà rất là ít người biết. Ở đây có một cái chuông đồng rất là lớn. Ở đây có để một cái biển là Đại Hồng Chung chùa Thiên Mụ. Chuông do Đại Việt Quốc chúa Nguyễn Phúc Chu vào năm 1675-1725. Truyền thừa đời thứ 30 của phái Tào Động. Đúc vào năm 1710 để cúng dường Tam Bảo, nặng gần 2 tấn, 2.000 kg, được công nhận bảo vật quốc gia năm 2013. Wow. Cái này là bằng bê tông. Chùa đã được trùng tu rất là nhiều lần rồi, và qua khoảng hơn 400 năm lịch sử thì qua nhiều cái tai ương cũng như là chiến tranh nè, sóng gió bởi thiên tai nữa. Rất là đẹp ha. Mọi người có thể nhìn thấy nét tương quan của kiến trúc chùa cộng với lại kiến trúc của Hoàng thành Huế hồi lúc bữa mà mình có đi tham quan. Ở phía trên mái chùa thì có rồng, hình rồng. Đây ở chính giữa này có vẽ những cái hình về những cái câu chuyện của cuộc đời Đức Phật. Không biết mọi người có nhìn rõ hay không? Phía trước mặt mình là cái khu mộ tháp của cố trụ trì chùa Thích Đôn Hậu, là một trong những vị trụ trì rất là nổi tiếng và có tấm lòng nhân hậu ở chùa Thiên Mụ. Xung quanh các bạn có thể thấy là được trồng rất là nhiều thông. Chùa Thiên Mụ được xây ở trên một cái phần đất khá là cao so với xung quanh đó, nên gió ở trên đây rất là mát. Giờ mình sẽ đi thẳng về phía trước để mà đi rời khỏi chùa và đi tham quan tiếp. Bây giờ thì nắng lên rất là đẹp. Ở bên cạnh là con sông Hương rất là nổi tiếng của thành phố Huế. Dạ không cô ơi, ở đây có mấy cô cũng hỏi là mọi người có đi thuyền rồng để mà tham quan sông Hương hay không. Và mình sẽ không đi, mình sẽ lại đằng trước kia để mà ăn tàu hũ đá. Khát nước quá. Đây, mấy cô bán tàu phớ, tàu hũ ở phía trước đây. Có tàu hũ đá kìa. Giờ sao giờ con lựa con nào giờ? Mỗi cô một chén nha. Cô này bảo là bây giờ có 2 cô nên sẽ phải ăn một của mỗi cô một chén để mà ủng hộ. À, cô có nước đậu nành đúng không? Vậy bây giờ con ăn sữa đậu nành của cô đi, rồi con uống ăn tàu hũ, tàu phớ đá của cô này. Con nghĩ như vậy là công bằng nhất. Tàu hũ nóng như vậy rồi bỏ đá vô luôn hả cô? Ở trong đây có nước đường nè. Trời đang nóng, ăn một tô tàu hũ đá đúng bài luôn. Nước đường rất là thơm mùi. Trong đây có gừng nữa hả cô? Rất là thơm gừng. Nhưng mà con cô ăn có 10 người, 2 cô tự nhiên không. 2 cô ngồi đây rất là dễ thương. Và mình có kêu 1 ly sữa đậu nành của cô bên đây. Tàu hũ là 5.000 ly hả cô? Cũng 5.000 ly luôn. Dạ rồi, cảm ơn. Mình bán ở đây lâu chưa hả cô? Bao nhiêu năm rồi cô? Cô bán 6-7 năm. 6-7 năm. Dạ. Rồi mình ngồi từ sáng cho tới chiều, chừng nào hết thì thôi. Cô ngồi từ sáng tới chiều, cô ngồi trong người góc thôi. Dạ, xong rồi mình chiều mình dọn ở đây. Cô mà ra được ra đây. Dạ. 2 giờ là cô sẽ 2 giờ cô phải đi. Dạ, bình thường là chiều là họ không cho ngồi chứ. Cả ngày họ không cho ngồi luôn. À, nên phải qua đây mình phải. Dạ, mình phải trốn họ thấy họ đi mất thì mình sẽ ra đây mình ngồi. Dạ. Họ đi mà trưa mình cùng trộn luôn mà ra ngồi được. Dạ. Dạ. 5.000 1 ly như vậy thì 1 ngày cô bán được bao nhiêu? Bán được có 70. 70 ly. 70 ly, 70 chén. Dạ. Cô ăn tàu hũ đi cô.
Mình đang ở một cái quán gọi là Di Nhiên Trà Thất, một trong những cái nơi mà để thưởng thức trà rất là đặc biệt nha, không gian rất là thơm, mùi hoa sen. Ở bên đây các bạn sẽ thấy này là những cái mà sen người ta bọc lại bằng lá sen, và ở trong đó có nguyên cái bông sen đang ướp trà. Đấy. Và không gian trong đây kiểu rất là yên tĩnh, đang bật nhạc thiền. Kia có một cái chậu có những cái nhụy sen kìa. Khi mà bạn đến uống trà đó thì quán sẽ dọn ra một cái ly chảm như vậy. Trong đây là trà huyết rồng, rất là thơm. Gạo huyết rồng chứ hề. Rất là thơm và kiểu nó có hơi vị ngọt ngọt nhẹ nhẹ của cỏ ngọt nữa. Và quán có cho mình một xíu bánh đậu xanh nè, và ô mai xí muội, hạt dưa hấu, hột dưa hấu. Trời ơi, lâu lắm rồi Tết không ăn hột dưa hấu đến bây giờ, nên bây giờ không nhìn vào bị ngập ngừng luôn. Và đây là cái quyển menu của quán, rất dễ thương ha. Trong đây thì có trà mộc nè. Thường như vậy mình sẽ kêu ra một ấm như vậy sẽ đủ cho khoảng 2 tới 4 người dùng luôn. Mình sẽ kêu trà ướp hương đi. Có trà sen nè, trà hoa bưởi. Còn đây là những trà dành cho các bạn nữ thích bồi dưỡng và làm đẹp. Rất là nhiều loại trà ở đây, có tới 78 loại trà và thức ăn, thức uống ở chỗ này. Nên bạn nào mà đến đây á, thì có thể mình nhờ chủ quán hoặc là nhờ các bạn nhân viên giải thích thêm về nguyên liệu trà và ý nghĩa của những cái loại trà này. Ở đây thì chỉ là cái menu cơ bản thôi, mình không có quá nhiều thông tin về trà trong này. Đây là cái phần cánh hoa còn lại từ cái bữa ướp trà hôm qua. Xong cái chị sẽ để lại ở trong quán như vậy luôn cho nó có cái mùi thơm. Lúc nào mà khách uống một ấm trà mình cũng mang ra và mình biểu diễn cho khách cái cách pha trà luôn. Mình phải gỡ hết cái cánh hoa ra hả chị? Để gỡ. Dạ. Gỡ từng cánh một. Thế thường là mình để một lúc thì nó sẽ. Mọi người có thể thấy là ở phía trong cái trà bên trong nó có cả luôn cả phần nhụy sen. Và chị ấy đang gỡ cái cánh sen ra, sen bách liên. Và cánh ở phía trong càng ngày nó càng nhỏ lại. Dạ. Nó sẽ trong cánh. Khi mình hút thì nó rất là chặt, chân không ấy. Mình để một thời gian thì mình cho nó tơi lại. Nó vẫn rất là khô ha. Dạ. Khô chứ. Nhưng mà bên ngoài sen này thì nó vẫn còn hơi ẩm. Cái phần nước đầu tiên mình sẽ dùng để mà tráng cái ấm trà là chén. Bạn đang tráng ấm chén. Yeah. Xong bạn bắt đầu bỏ vào một cái phần nước tiếp theo. Cái nước tráng thôi mà em đã thấy rất là thơm mùi sen và trà rồi đó.
Từ một cái chén này mình sẽ úp lên. Xong rồi đập. Sau mình sẽ ngửi thử. Cái gọi là thưởng thua, một cái là thưởng vị. Bây giờ là 7 giờ 30 phút tối ở thành phố Huế và phía sau lưng mình là sông Hương, và bên cạnh mình đây là cái gì ta, cái quầy chè của Mợ Tôn Đích, một trong những cái quầy chè rất là nổi tiếng ở thành phố Huế. Và các bạn có thể thấy là ở đây có tới mười mấy nồi chè luôn, rất là thơm nha. Và ở đây đang có rất là nhiều khách đang đợi để mà mua chè mang về lẫn ngồi lại ăn. Đây là chè heo quay, một trong những cái đặc sản chè rất là nổi tiếng ở Huế. Heo quay bọc bột lọc. Bên đây là chè đậu ngự hả chị? Chè đậu đỏ. Đây là chè đậu đỏ. À, hôm nay mình có chè đậu ngự không? Dạ, chè đậu ngự thì phải theo mua. Chị cho mấy cái bụng đi heo quay đây chị. Rồi đang làm đây. 2 ly heo quay đi. Quay đời chị làm đi. Thông thường một cái quán chè ở Huế sẽ có rất là nhiều loại chè, có tầm 20 mấy loại. Như ở đây các bạn thấy đếm sơ sơ cũng đang có khoảng 10 mấy loại chè ở đây, và có một số loại chè Mợ không có nấu tại vì nó vẫn chưa có tới mùa. Ở đây có chè bắp nè, chè đậu ván nè, chè trái cây nè, nước cốt dừa. Đây là hạt sen, đậu xanh, khoai tím, đậu đỏ. Bên kia là dừa bọc bột lọc thì phải. Và có cả heo quay bọc bột lọc ở đây. Dạ rồi, em cảm ơn. Đây là 2 ly chè của mình. Một ly là khoai tím, đậu đỏ với lại hạt sen. Đây. Khoai tím sẽ hơi dẻo dẻo nha. Xong rồi mình có kêu thêm đậu đỏ và hạt sen bùi bùi. Nãy quên mất, đáng lẽ định kêu thêm một ít cái bột lọc nhỏ nhỏ đó để ăn nó dai dai ngon hơn. Thôi kệ, không sao. Và bên đây là một cái chè rất là đặc biệt ở Huế, đó là chè bột lọc heo quay. Heo quay được bọc bột lọc bên ngoài. Mình sẽ ăn trước cái chè này, để cái chè kia qua một bên ăn sau. Cái viên bột lọc heo quay sẽ được bọc bột lọc lại nè, xong rồi nấu trong một cái nước lỏng lỏng như vậy, xong rồi bỏ một ít đá lên trên thôi. Một ly chè như bột lọc heo quay có khoảng tầm 4 viên 5 viên thôi. Để mình nếm thử. Cái nước chè nó chỉ hơi ngọt thôi, không quá ngọt đâu, và hơi thơm thơm mùi vani. Và đặc biệt là mình sẽ ăn thử cái viên chè này coi ra sao. Bột lọc bên ngoài chỉ là bọc một lớp mỏng thôi, và viên heo quay ở trong mình có thể nhìn thấy xuyên qua lớp bột lọc được luôn. Hồi xưa đến giờ, từ nhỏ đến lớn, khái niệm của mình lúc nào cũng là kiểu chè là không bao giờ có thịt ở trong đó. Cho nên món chè bột lọc heo quay nó sẽ làm cho mình cảm thấy hơi bị sốc một xíu nếu mà lần đầu tiên ăn. Thịt heo quay ở trong rất là thơm. Và cái heo quay ở trong nó không phải là heo quay mặn bình thường như mình ăn đâu, nó vẫn có mùi thơm heo quay, nhưng mà cái vị heo quay nó đã hơi ngọt rồi. Dạ đúng rồi. Xong rồi được bọc một lớp bột lọc mỏng bên ngoài, và cái nước chè này sẽ hơi ngọt nhẹ, ăn rất là lạ. Cảm giác như ăn vào miệng nó bị
mâu thuẫn, không biết là mình đang ăn đồ món mặn hay là ăn chè hay ăn món ngọt nữa, kiểu lạnh lạnh nữa chứ. Đây là một trong những cái món chè mà mình nghĩ là bạn nào đến Huế thì nên thử. Có thể là nó sẽ hơi kén cái khẩu vị của mọi người, nhưng mà khi mà mình ăn cái này vào á, mình cảm giác giống như là không thể nào mà diễn tả được rõ ràng á. Cái cảm giác nó lạ lạ và rất là thú vị. Thiệt ra sở thích của mình ăn chè vẫn là chè ngọt. Cái này không hợp với mình cho lắm. Ở đây mình có kêu thêm một cái ly khoai tím với lại đậu đỏ và hạt sen. Mình thích ăn chè đậu ngự ở đây lắm, nhưng mà vì đây không phải là mùa của đậu ngự á, cho nên chị chủ quán nói là chị không có nấu, tại vì đậu ngự mùa này không có được ngon cho lắm, cho nên thôi để lần sau ra sẽ ăn lại chè đậu ngự. Nước cốt dừa ở đây rất là thơm và béo nha, và có cái mùi thoang thoảng của vani trong đây nữa. Đậu thì rất là mềm. Khoai lang tím, khoai tím thì lại hơi dẻo dẻo, và cái phần hạt sen nè rất là bùi và không hề bị sượng. Quán chè của mợ Tôn Đích thì sẽ tầm khoảng 7 giờ, 7 giờ rưỡi tối sẽ bắt đầu mở, nên bạn nào muốn ăn thì cũng canh giờ một xíu, đến sớm quá thì mợ chưa có mở đâu. Ở đây là nằm cạnh con sông Hương, nó rất là mát. Bây giờ chắc là mình sẽ ăn tiếp chè của mình đây, rồi mình sẽ đi dạo một vòng thành phố Huế, xong rồi đi ra ngoài chỗ Hàng Thành chơi vậy nha. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.